Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nếu hỏi một cựu chiến binh Mỹ, thứ gì ở Việt Nam làm ông sợ nhất? Nhiều người đã trả lời, họ ám ảnh những chiếc bỏi thô sơ và ác mộng với những bụi cây biết nói. Còn cả những chiến binh không quân có cánh kỳ lạ. Thực tế trong chiến tranh, một số lượng lớn binh sĩ Mỹ đã thiệt mạng do vũ khí tự chế của Việt Nam. Từ những nguyên liệu thiên nhiên sẵn có hay của nhà trồng, qua bàn tay khéo léo, người dân Việt Nam đã biến nó thành một binh khí với sức sát thương tinh thần khủng khiếp, đánh cho quân địch mất cả hồn lẫn vía. Để biết ông cha ta đã lợi hại như thế nào, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video. Mỹ khiếp sợ 10 chiếc bỏi của người Việt trong chiến tranh khiến họ chịu thua. Hầm trong. Trong những trận càng, nhiều binh sĩ Mỹ vẫn nói với nhau rằng đi một bước nữa có thể là bước đi cuối cùng của đời mình. Bởi vì chúng có thể bị sụp xuống hầm trong và hậu quả thì từ chết tới bị thương. Những người cộng sản dựa vào chiến thuật du kích, phục kích và dùng cạm bẫy chông tre 50% thương vong lính Mỹ. Trên những con đường, hàng ngày người dân Việt Nam vẫn đi bình thường, nhưng khi quân Mỹ đi càng thì con đường ấy lại trở thành con đường xuống địa ngục. Vì đó là những hầm trong sắc nhọn được vót bằng loại tre già hay tầm vong hoặc sắt được cắm thật chặt xuống hố đã được đào sẵn, chĩa mũi nhọn lên trên. Ở trên được ngụy trang bằng những cành cây, rơm rạ hay lá cây. Trong cuộc chiến chống Mỹ, nhân dân ta đã sáng tạo ra rất nhiều loại trong như trong thò, trong đòn, trong hầm, trong quay, trong bàn, trong hôm. Những loại trong này đã lấy đi không ít sinh mạng lính Mỹ. Và trong phim Biệt động Sài Gòn, có cảnh một toán lính Mỹ đi càng ở Củ Chi. Một tên bị rơi xuống hầm trong, đau đớn kêu cứu trong tuyệt vọng. Nhưng những tên đồng bọn dù không bị rơi xuống, nhưng cũng hoảng sợ cực độ, quay xuống bỏ chạy với sự bất lực, và hầm trong đã trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng của binh lính Mỹ. Chiến bẫy ong. Trước nhu cầu bức thiết của cuộc chiến tranh nhân dân, quân và dân ta đã sáng tạo hàng trăm kiểu loại vũ khí thô sơ, từ loại đơn giản đến phức tạp, đơn cử như tổ ong vò vẽ. Loại vũ khí tự chế cực độc chỉ có của nhân dân ta khiến địch phải khiếp sợ. Người đầu tiên sử dụng bẫy ong để tấn công lính Mỹ là ông Nguyễn Văn Tư, du kích huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre. Ông nuôi rất nhiều ong, tại thời điểm nhiều nhất, số lượng tổ ong ông nuôi lên đến 40 đến 50 tổ. Trước mỗi trận đánh, ông đều bố trí như bẫy ong, kết hợp bẫy trong, mìn tại những nơi mà ông đoán rằng địch sẽ đi qua. Khi một kẻ địch dẫm lên dây bẫy, trong sẽ phá vỡ tổ ong và hàng ngàn con ong sẽ bay ra đốt kẻ địch. Nếu địch bỏ chạy, vẫn còn những loại bẫy khác đang chờ bọn chúng. Ở nước ta, trong thời kỳ chống Mỹ cứu nước, có nhiều người dân, đội du kích sáng tạo cách đánh giặc bằng ong vò vẽ rất hiệu quả, tạo nên một sức mạnh toàn dân đánh giặc, và ong vò vẽ được mệnh danh là binh chủng không quân khét tiếng của chiến tranh nhân dân. Giàn thùng bắn lựu đạn. Tới giờ, nhiều cựu chiến binh Mỹ vẫn thắc mắc, không hiểu lựu đạn ở đâu lại rớt xuống mà không thấy binh lính Việt Nam gần đó. Và câu trả lời khiến họ phải bất ngờ ngơ ngác. Cũng như ong vò vẽ, giàn thùng bắn lựu đạn là một trong những sáng tạo tuyệt vời của người Việt Nam. Người sáng tạo ra loại vũ khí có 102 này là Trung tướng Nguyễn Việt Thành, nguyên giám đốc công an Tiền Giang. Từ chiếc ná gắn liền với tuổi thơ của mỗi đứa trẻ Việt, ông đã tạo nên loại vũ khí được nhân dân gọi với những cái tên khá mỹ miều như pháo hãm thanh, cối tự hành, nỏ thần thời chống Mỹ. Có ai ngờ rằng cái cọng dây thun nhỏ xíu thường dùng buộc các bịch mũ đựng hàng, bịch đựng nước ngọt cùng với 2 thân cây lại có thể làm cho bọn Mỹ ngụy thất điên, bác đảo. Bởi giàn thun có thể cơ động ở bất kỳ đâu, không chỉ bắn xa ngoài 300 mét mà còn bắn rất chính xác. Cùng với việc sử dụng lựu đạn gai, chốt chặn đường tiến quân của địch, rồi dùng giàn thun bắn lựu đạn vào đội hình địch, bộ đội ta đã gây cho quân Mỹ nhiều tổn thất nặng nề, đặc biệt là sự hoang mang đến tột độ về mặt tâm lý. Súng ngựa trời. Súng ngựa trời được quân và dân Bến Tre sản xuất tháng 1 năm 1960, được sử dụng ở 3 xã Định Thủy, Bình Khánh, Phước Hiệp và một số trận chống càng ở Bến Tre trong phong trào Đồng Khởi. Sau đó, súng được sử dụng phổ biến trong du kích đồng bằng sông Cửu Long và Nam Bộ đầu những năm 60 của thế kỷ 20. Năm 1961, nữ dân quân huyện Ba Tri đã dùng súng ngựa trời
chặn đứng một cuộc hành binh của quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Về mặt thiết kế, chẳng thể nào so sánh khẩu súng tự chế của quân ta với những khẩu súng tối tân hiện đại của Mỹ. Nhưng chỉ với một đoạn kim loại dài từ 0,4 đến 0,8 mét đặt trên 2 chân trống, qua bàn tay sáng tạo của người lính Việt, tạo nên khẩu súng có thể phóng ra các mảng gan, sắt, mảnh xanh, thủy tinh, đá, bi xe đạp, có thể ngâm nọc độc rắn, nước tiểu để tăng tính sát thương. Súng có cự ly phóng mạnh tới 150 mét. Sát thương sinh lực địch khoảng cách tới 100 mét. Khi đạn được bắn ra, các mảnh đạn dính phân, nước tiểu sẽ găm vào quân địch. Nếu không tử vong ngay thì cũng sẽ bị nhiễm trùng, đau đớn, khiến sinh lực địch bị tiêu hao. Sáu, đánh giặc bằng mìn gạt. Cựu chiến binh Trung tá Tô Hoài Đức ở Củ Chi chính là người sáng tạo ra loại vũ khí mìn gạt. Ông tham gia du kích từ khi mới 13 tuổi và được biết đến là người có biệt tài sáng chế vũ khí. Ban đầu, ông mượn cán bộ quân giới 2 trái mìn cán của Liên Xô về tìm hiểu, sau đó mang đi đánh thử xe tăng. Tuy nhiên, nhược điểm của loại mìn này là khi xe tăng cán lên mới gây nổ. Để khắc phục nhược điểm này, tăng hiệu quả chiến đấu, ông bèn tìm cách dùng thuốc từ những trái đạn, quả bom chưa nổ để làm mìn đánh xe tăng. Chế bộ điểm hỏa gắn vào và chừa một lỗ nhỏ để cắm chiếc que dài. Chỉ cần xe tăng chạy qua, gạt nhẹ vào chiếc que là nổ ngay. Từ đó, quân và dân Củ Chi dùng mìn gạt để đánh xe tăng, tàu chiến Mỹ và cả lính bộ binh đi càng, máy bay đổ bộ. Chỉ cần biết được những vị trí địch có thể tập trung quân, máy bay có thể đổ quân, cài mìn sẵn ở đó và chờ kết quả. Theo thống kê, có gần 5.000 xe tăng Mỹ đã bị phá hủy trong những năm tháng chiến tranh ác liệt nhất ở Củ Chi. Hầu hết đều là từ vũ khí là mìn gạt do ông Đức chế tạo. Năm, hạ trực thăng địch bằng cụm 3 trái nổ. Không có hệ thống radar, không có pháo hay tên lửa hiện đại, nhưng với nhiều cựu binh Mỹ, Việt Nam sở hữu một hệ thống phòng không rất lạ. Có thể hạ gục máy bay Mỹ theo cách không ai ngờ tới. Từ đạn pháo lép của Mỹ, đồng chí Nguyễn Văn Trồn và đồng đội đã chế thành trái nổ, diệt máy bay trực thăng Mỹ ở ấp 5, xã Long Mỹ, huyện Dòng Trôm, tỉnh Bến Tre vào năm 1969. Theo đó, trái nổ được bố trí thành thế tam giác 3 trái 3 cụm, cách mặt đất 0,7 m, khoảng cách giữa mỗi trái là 50 m, lợi dụng nguyên lý sức gió mạnh để giật dây kích hoạt trái nổ. Nên khi trực thăng Mỹ đổ bộ vào ngày 13 tháng 4 năm 1969, đã vấp phải thất bại ê chề, với 5 máy bay trực thăng bị diệt và hư hại nặng, 52 lính Mỹ bị tiêu diệt khi chưa kịp đặt chân xuống mặt đất. Với chiến công này, đồng chí Nguyễn Văn Trồn được tuyên dương danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang, và trận đánh này đã giúp người Mỹ nhận ra một điều rằng, với khát khao hòa bình, độc lập mãnh liệt và tinh thần cần cù sáng tạo, dân tộc Việt Nam có thể làm được nhiều điều rất thần kỳ. Bốn, đánh giặc bằng độc chopper. Không những giúp đồng bào cơ tu trong việc săn bắn, tự vệ, mà kịch độc chopper còn làm nên những chiến thắng lẫy lừng của người cơ tu trong 2 cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Trong đó phải kể đến anh hùng Cờ Lâu Năm, huyền thoại sống về người dũng sĩ diệt Mỹ không cần súng giữa đại ngàn. Khi chỉ mới 13 tuổi, nhờ khả năng sử dụng thành thạo ban anh mà ông Cờ Lâu Năm được tin tưởng truyền lại cách chế tác chopper, loại chất độc được chế tạo từ mủ cây chopper pha cùng nọc rắn, bồ hóng ở dưới bếp hay mủ cây sơn. Vào lúc giặc Mỹ kéo quân giày xéo quê hương, ông tham gia cách mạng và những mũi tên tẩm chopper cũng trở thành vũ khí ông luôn mang bên mình để đánh giặc. Nhờ đó, ông đã giết được hàng trăm tên giặc Mỹ để bảo vệ buôn làng. 3. Pháo phản lực DKB. DKB là một trong những loại vũ khí tiêu biểu cho sự sáng tạo của quân và dân ta trong kháng chiến chống Mỹ. Đây là loại pháo phản lực được gỡ từ những dàn pháo phản lực BM-21 của Liên Xô. DKB vẫn sử dụng nòng và đạn cùng cỡ như BM-21, nhưng được tháo riêng thành 2 bộ phận là nòng và chân rất gọn nhẹ, tiện mang vác. Bộ đội ta thậm chí còn sáng tạo hơn khi chế tạo được cơ cấu đánh lửa bên ngoài cho các quả đạn pháo phản lực BM-21 và bán trên cơ cấu ống tre hoặc đắp ụ đất. Ngày 11 tháng 2 năm 1967, Trung đoàn 84A đã dùng 54 khẩu DKB tấn công sân bay Biên Hòa. Chỉ trong vòng 15 phút, toàn bộ sân bay đã ngập chìm trong khói lửa.
khoảng 150 máy bay cùng nhiều kho tàng đã bị phá hủy. Đòn tấn công này đã khiến quân địch hoang mang, hoảng sợ. Những trận đánh vào sân bay Đà Nẵng, Biên Hòa của A-12 và DKB đã mở đầu cho chiến thuật sử dụng pháo mang vác luồn sâu, đánh hiểm của pháo binh Việt Nam. Tới tận ngày nay, BM-21 vẫn được giữ biên chế chính thức trong quân đội ta, nhưng DKB đã không còn được sử dụng theo kiểu cái khó lót cái khôn trong thời chống Mỹ, mà thay vào đó là những dàn pháo phóng BM-21 dũng mãnh và đầy uy lực. Hai, 7 khinh khí cầu. Trong cuộc chiến giành độc lập dân tộc, quân đội ta không chỉ sáng tạo những chiếc bẫy ở dưới đất, mà còn giăng bẫy trên cả bầu trời. Điển hình trong chiến tranh phá hoại miền Bắc lần thứ nhất do Mỹ tiến hành, Lữ đoàn Dù 305 đã sáng tạo phương thức đánh máy bay địch, bắn bóng phòng không và khinh khí cầu gắn miền định hướng. Quân đội Mỹ khi ấy hoàn toàn không ngờ rằng, trong một cuộc chiến tranh điện tử được đánh giá là hiện đại và phức tạp nhất lịch sử thế giới, lại tồn tại một hệ thống phòng không hết sức thô sơ là 7 khinh khí cầu. Sau khi nghiên cứu và chọn lựa các vị trí máy bay địch bay với độ cao thấp, các quả bóng khinh khí cầu gắn miền định hướng được bơm lên và thả quanh các vị trí này. Máy bay địch khi đi qua bãi vật cạn sẽ kéo vào bóng hoặc dây làm nối mặt điểm hỏa miền MTK. Bằng cách không ai ngờ tới này, Việt Nam đã hạ 3 máy bay địch và buộc nhiều tốp máy bay khác phải quay đầu bỏ chạy. Vì nếu liều lĩnh chui vào có thể vướng miền, còn nâng tầm bay thì gặp tên lửa và pháo cao xạ của ta. Một, lấy bom bi Mỹ, đánh Mỹ. Từ những khó khăn trong việc tiếp tế đạn dược, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Việt Hùng, tên thường gọi Tư Trung, ở xã Mỹ Thạnh Đông, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, đã sáng tạo ra các chế tạo bom mìn bằng chính vật liệu từ bom đạn của Mỹ, đặc biệt là bom bi. Hiểu về nguyên lý hoạt động của những trái bom bi chưa nổ, sau khi nhặt về, ông cùng đồng đội đã chế tạo ra rất nhiều lựu đạn gai, mìn và cả bệ phóng để phóng trái đánh tàu, với sức công phá đủ đánh chìm tàu hàng trăm tấn. Nhờ những loại vũ khí lợi hại đó và cả những khôn khéo trong việc gài bẫy phục kích, nên nhiều lực lượng của ta ở ngay sát nách địch, ngày ngày khiến địch chết và bị thương mà chúng không thể tìm ra nơi quân ta phục kích. Chính vì điều này mà trong những ngày tháng chiến đấu tại Việt Nam, không ít lính Mỹ hay nói câu cửa miệng, không đụng độ Việt Cộng mà vẫn đầu rơi máu chảy. Sau khi xem video, chiếc bẫy tự chế nào của quân đội ta làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!